We discussed about the array. Array is what is it? It's a fixed size list of several elements, and each element have the same type, same data type, identical data type. And we mentioned about one-dimensional array, two-dimensional array, three-dimensional array. How to access to elements inside the array, right? How to passing the array as an argument to a function. How to return an array from a function. And we discussed about string. String, we can consider the string is just an array of character, and it has all the features of an array. For today's sessions, these sessions is difficult. No, we shouldn't say difficult. It's interesting. It's interesting. It's quite advanced, but it's brings you to the next level of programming. After this course, if you successfully distinguish between a pointer and a normal variable, you are at intermediate level already. If you can use properly the pointer in programming, you're good. Good. But to be excellent is really another level. Now for the pointer, do you remember what did I define a pointer before? What is a pointer? Last time I mentioned this. Sides. Why don't you sitting in the center? Gathered together because of the COVID? I believe that maybe we have COVID before. Cái này là phần mềm. Đây là phần mềm. Right. Hả? In the sessions, we discuss about what is pointer. We heard about this. It's a powerful tool in programming, but always we say that it's hard to control. Powerful but hard to control. A professional tools for programmer. So we discuss what is it, how to use it, several operations that we can do with pointers. The relation between pointers and array. Actually, last session, you know, for these sessions, I just remind, not something new. And the last thing is how to manage the dynamic memory using pointer. Pointer allows us to manage the memory more effective. Wow. Actually, when you zoom out, it's not a good, right?
is a pointer? A pointer is actually a variable. What is a variable? No, it's not. What is a variable in programming? I think I asked this question 10 times, 5 times. What is the variable first? A pointer is a variable. But what is a variable? What is a variable? Shout out loud. Don't keep silence. Or maybe I have to call your name. It's good to know your name. We have 300 students. Many options for coding. Nguyễn Đức Anh. Đức Anh. Gì căng thẳng thế? BA12008. Đức Anh reception. Ở đường là tên tao phổ biến quá đâu ngôn ngữ. Ấn 55. Đúng không? Cô tổng hợp như thế. Okay, Lan. Can you tell me what is a variable? A variable in programming. Nó nhìn được một cái chuyện khá là hay, nó rất là cần. Tất nhiên là cái C cũng không khổ, cái C cũng khá là đơn giản. Variable là mấy cái đơn nặng file. Cảm ơn. Có cái code nào mày đưa cho tao không? Tao không có một cái code nào chỉ mày hết. Okay, you figure out, you can list out all the variables inside this Đây code, thì dùng cái Zalo. but the definition of the variable is not, Mày vào cái Zalo xem nào. it's not precise. Any other can give me the definition of a variable? Over here we have var, var is the name of the Cái variable. learning something đã gửi tài liệu chưa nhỉ? PTR is the name of the variable. Lương phải. This variable stores Cứ some bảo value, học xong rồi right? gửi. Mày Stores mãi some mới dám value. gửi. Toàn thế. Xây And thật ít gửi. actually, variable is, what is it? It's a name, memory area, right? We select, not we, but the computer, select some memory cells in the memory and give it a name in order to store some value. Okay? And the pointer is also a variable because it stores the value, right? And it's the name, its name, memory area. However, the pointer is different from other variables because it stores the value that it stores. It's actually the address of other variable.
The address means the positions of the memory cells that are used to store the value of some variable. For example, in this case, let's see. Consider a memory space. Memory space. The computer selects few bytes, few memory cells in the memory, and give it a name, var. Over here, var. Give it a name, var. These are some memory cells. And the name is var, and this var stores some integer number. In this case, integer number, and we initialize this with 5. So this memory area will store the value 5. Okay? And if we define another memory area, and give it the name PTR, short for pointer, PTR, and we store inside this PTR the address of the variable var. This memory cells have the address of 0xFE, is in hexadecimal. Okay, this is the address of the memory cells inside a memory, in RAM. Okay, and this address is stored as a value inside a value of the variable pointer. So we call this PTR variable point to the variable var. Okay, and this type of variable that store the address in the memory of another variable is called pointer. Okay, and when we talk about pointer, we have to care about two operators, the N and the asterisk. You have to distinguish it very clearly. Visualize like this. We have this pointer point to the variable var. So this pointer has the value of the address of var, and the address of var we use the N operator, N. Okay? If we have only var, this is the variable itself. But if you add the operator N in front of the variable, it will return the address of this variable. This is the address of var. And this pointer variable is initialized that have the address of var. Okay? And you can see this asterisk over here. Actually, this asterisk, in this case, in this variable declaration, is coming with the data type. So it means that you create a variable that have the data type of a pointer to an integer. Pointer to an integer. Okay, and this pointer to integer, actually we can call this the type of data that is stored in the variable that the pointer point to it. And this type of data, this data type that the pointer point to this must be specific. You have to define it. Specific. And the pointer is used only to point to other variable. So it's always store address of some variable, not any other value, only the address, some other.
another variable. Right? And this is a variable, so to learn about this, to use it, we should discuss about how to declare, how to initialize, how to do the operations with this variable. For naming, we follow the conventions of name a variable. And the syntax to declare a pointer, as I told you have to declare, specifies the data type that the pointer point to, and then adds the asterisk after this. Okay, so in this case, in these three examples, we have 3 pointers. Each of these pointers point to a specific data type variable. It's a variable with specific data type. For the first case, the I pointer point to an integer variable, the variable that's stored in an integer. F pointer point to a variable that's store a float data type or a decimal with floating point number. The D pointer the same, but to the double data type. Okay. When you declare the pointer, if you declare it, it should point to an integer variable. During the code, you have to use correspondingly. You cannot declare that the pointer point to an integer, but when you let this point to a float number, the arrow will jump out. So be careful with this. Slack đâu nhỉ? Slack check file xem mà nó có hô hào gì không. For initialization, again, what is the value of a pointer? What kind of value that the pointer store? Very good. What kind of value that a pointer store? Someone to make sure that I don't waste the previous half an hour to explain. Sao tao biết được mà? Thôi, tao sẽ... Nguyễn Thị Vân. Nguyễn Thị Vân. Vân, okay. Tao không phải là một người có thể làm việc nhóm, nên là thôi chị. Right. Vân, can you tell me what kind of value? What kind of value that the pointer store? Is a variable and it store what kind of value? Integer, float, to what kind of data that is stored? The kind of value that a pointer store is the address of the variable. And in this case, the pointer is pointing to an integer value. Thank you. So remember, always the pointer will store an address. And this address is the address of a variable with the specific data type. Thank you. That's good. Now, and there exists the case that the pointer, you can let it point to nothing. It's point to nowhere in the memory. In this case, you can let it point to null. And null refers to nowhere to the memory. You can initialize this. Of course, when you use the
pointer, you can let it point to another variable later. Thôi nó vẫn được linh tinh cho nó ok. So this is about initialization. Thứ nhất là mạng hay là trong phần cứng máy. Tại là To access to value through a pointer, you are familiar with access to a variable itself. You just use the variable assigned to some value. Let's do some operation with this. Addition, subtraction, modulars, etc. But another way that you can access to the value of the variable by pointer. And to use this, you would need to use the asterisk in front of the pointer name, for example, in this case. Okay? này có ra lỗi trên máy không? Can you guess what is the value of result? Ra có lỗi trên máy không? What is the value of result in this case? Thì đã vào rồi đó, đăng nhập We have several variables here: number, pointer, result. phải do mạng hay là do phần cứng máy. What are the value of Bố these đã variables? có mạng ở trường, nó hack, nó host mạng. What are the value of this variable? Number is 18. Vì vô vọng đó rồi. Pointer. Câu này là sinh nhật. Okay, can you tell me what is the value of result? Result. Yes, 23. What happens if I remove the asterisk? If I remove this, does this change? I believe yes, it's changed. It's been changed. You can check if any error is occurred. Quen. Alright. After some time, you will be familiar with asterisk and the AND operator. Address and the value that the pointer point to. So to access to the value that the pointer point to, you just add the asterisk in front of it, in front of this name. Link to our previous lesson about function. This is the example that we discussed, that you saw in the previous lessons. We have the function, the declaration, and in the main function you can call the create function. Okay, and you will see over here the previous sessions. We mentioned that we can pass an array to a function, right? There are 3 ways to pass an array to a function. And the last way is passes as a pointer. I hope you remember the pointer. And in this case, it is how we pass an array of character or string, an array of character as a pointer to a function. In this case, what is it? We pass a pointer that is point to character, point to a character, to a function. And so when you call the function here, you have to give it a pointer, right? Or give it
this an address? Is this B a pointer? Have a look at this. Is there any problem with this code or is this perfect? Any explanation for the code? In this case, it's not the declarations of a pointer. Is it B is the pointer? We have to pass a pointer to a function. Is it B a pointer? Is it B a pointer? I would ask someone. Nguyễn Anh Tài. Okay. Can you tell me what is the data type of B? Is it a pointer? And is it possible to pass an array like this call function? Is it correct? Any problem with the code? Firstly, what is the data type? The variable. What is the data type? The data of B is the array duration. The array of what? Array of elements, right? Each element. What is the data type? Each element. Char. Which is character. Okay. Good. This is the first question. Second question. Is this correct to pass E to the function greeting like the code? Is this correct or not? Why? What is the input data type? What is the data type of the argument or the input function? Is incorrect? Why? Why is incorrect? It's too small. Can you explain? You can ask your friends. Believe in them. Okay, thank you. You answered the first questions correctly. Second questions about the function greeting. What is the data type of the only argument of this function? Or what is the data type of the input for the greeting function? What is the data type?
want to know your name. Nguyễn Hoàng Phúc. Nguyễn Hoàng Phúc. What is that? Hà Đăng Quang. Đăng Quang. I think I call him before. Vũ Thúy Minh. Vũ Thúy Minh. Minh. Thúy Minh. Okay. Oh, you're sitting next to Vân. Here. Okay, can you give me the answer for the questions, please? We have a function greeting over here. What is the date time of the only input of this function? Character is more precise. Character, but you see there is an asterisk after this and before a. Tao mới chơi kiểu So what exactly is it? yeah, tao biết Yeah. Look at the function. We have the input is char asterisk a. So the input, the data type of the input mày có nghe cô tâm đâu character. thì ở trên này không có chỗ Okay, you miss asterisk. Character with asterisk, what does it mean? Yes, good. It's better. For precise, tao sẽ xem cái cuốn nợ the input of the function has the data type of a pointer, point to a character. Okay? It's not character, it's pointer, point to a character. And so, when you call a function greeting, you have to input it a pointer, right? A pointer to a character. B, over here. Is it B, a pointer to a character? Is it? Yes or no? Why? Đỗ Đức Vinh. Vinh. Đức Vinh. Actions. Tường Vi. Tường Vi. Reception. thì mày phải briefing Phạm Tùng Anh. Tùng Anh. Okay. Now, Tùng Anh, can you tell me? Is this B a pointer to a character? Is it?
Đây là chứng minh. Array of character. Đây có nghĩa là đây là chứng minh, xong rồi ok đây là cái trên này nó là chứng minh cho công thức ở dưới này, The question is still remain. và cái này nó là chứng minh cho công thức này. Is it B? Is B a pointer to a character? To a character? Cái này là cái gì? It's an array of character, but is it a pointer to character? Cái này là cái gì? Sao tao không nhớ nó tồn tại? Cái này nó là quá thôi, mày nhớ không? Mày học cái này không nhớ cái Lê Có nghĩa là Trường cái này An. nó là định nghĩa và chứng minh cho cái này à? cái này là viết tắt lại. Đấy thì tôi đang nói thế, tôi đang hỏi thế đấy. Nói nãy giờ là mấy cái che chứng minh cho cái thứ. Phạm Ngọc Minh Châu. Minh Châu. Okay, good. I call someone who present here. Now my questions. Is it B, a pointer to a character? Để bảo là nó là đứa free game. Yes. So is this pointer to character? Yes? Đây Yes? Why? Do you remember the previous hai biết lesson? chở bao nhiêu? The name of the array is the pointer to the first element of the array. Okay? Okay, thank you. Thank you. It's just you have to link from the previous lesson to now. So, is this code correct? No? Who say no? Raise your hand. Đến 11. No. Who say yes? Raise your hand. Yes. Be confident. No? Okay, thank you. Have you tried the code with your computer? This is correct? Yes? Is this correct? Yes, it's correct. Why? Why it looks something wrong, but it's still correct. Actually, previous session we have discussed before. B is the array of character, and the name of the array is actually the pointer point to the first element of the array. Okay? So the name of the array is the pointer. It's the pointer. And so we can input this pointer to the functions. No problem. Rồi. Okay. Even you run the code, it's work, but sometimes you have to be careful. It's not always the code run is mean correct. No. Sometimes the logic bugs happen. And this kind of logic bug is more dangerous than the syntax. Syntax you can fix it, but for the logic you don't have. Until it's happened. Cái này là Not until it's happened and creates a consequence. Right?
about the array and the pointer, and you can pass a pointer to a function. This is the pointer, the name of the array. What about this is how you pass an array, a pointer to a function as an argument. As a parameters, we call it chuyện parameters. việc đọc có Now we return hiểu a function. mọi người You will see here, đủ ở đây to return a pointer, you have to define the return data type of the function must be a pointer. Okay, so the data type with the asterisk is the pointer. This function will return a pointer, point to integer, point to an integer variable. And when you call the function, you call the function. Again, you will see here. What is this data type? You input an array, right? You input an array. And when you input over here, it's an array and it's also a pointer. So you input it, and this function returns a pointer. You have to define the corresponding data type for this variable p. It's a pointer for the integer, so it's match the return data type of the function. Over here, arr is the name of the array, so it's the pointer. You return a pointer. This is match over here. You can try it, test it, try to print out the asterisk p, the NP, to distinguish between the address, between the pointer to the variable itself. Okay, a few minutes break. 5 minutes break. Can stand up, refresh yourself. Talk to each other. cô bảo yêu xong cô bảo hát illegal có gì nó sẽ ngủ kịp ta đạo giống idol đi
Đợi tôi trả lời cô đấy. Vậy nhau chỗ đâu lại ăn là may Giống như không được, giống như không được là phải lái. nào kiểu bốc thăm trúng thưởng ấy, không biết Nhầm người ạ. Tích là tầm 10.000 một ngày đi, tháng được 300.000. Đến tháng mấy là đi? Tháng 9 3 tháng được là 900.000 đó. Mình nửa đã được rồi nhỉ, rồi đúng rồi à, mà được rồi cha láo à, rồi thế rồi nhỉ, còn anh tự tin chỉ vậy. Mình vẫn đam mê với thuyết văn học. Kinh nghiệm cao làm ít đấy vô mặt trời gì có cái làm nhà thiên văn đâu phải nhất là tình của các thứ nhiều đâu, còn nhiều các cái làm phương tiện có những đam mê với thiện nguyện chọn một ngành hoàn hảo thế rồi kiến thức tìm kiếm nó đơn giản và dễ thôi. Thật ngồi xem hàng ngày cứ thỉnh thoảng thấy vui vui thì vào các cái video YouTube hay lên các bài báo khoa học đấy tìm dần thôi, nhưng mình thích khoa học rồi thế là đủ rồi, em có lòng hiến của giới trẻ thế là đủ để bước tiếp rồi. Một số người học làm ngành này thì vào đấy biết là đi kỹ năng thôi, còn mình là mình tận dụng cả đầu óc của mình, cả cái cảm xúc, cả cái suy nghĩ, tất cả mọi thứ mình để dồn vào công việc tinh hoa của mình. Wow, quyền quốc coi còn bắt lấy cái con quốc nó thế là đủ rồi, đam mê trẻ và nhiệt huyết thế là đủ. Tập kỹ năng edit video được không? Vào đấy rồi xong đó lúc đấy làm bài cần cái này bao nhiêu bài không bác bài đã đủ. Có người Cái này đã có nhóm rồi. Rất nhiều đi tìm nhóm. May hiểu vấn đề là tạo hơn Thế thì chúng ta chỉ cần tìm tên nó, nhắn tin vào nó rồi bạn biết là rất hay ở đây có anh làm thành trong ngày. Nói chung là phải có tên đặc biệt thôi. Không, mày cứ có tên ra để tìm đưa cái tên Mà cái tên như kiểu này lên cái file để fail ấy. đúng là phải Trên chưa trao vào cái tên của như tao ấy, trên ánh sáng phải để một cái hình của biển như nào đó là chủ nghĩa bây giờ mày cứ chờ đến lúc rồi mày cứ chờ người ta tìm mày rồi mày bắt đầu làm nhóm mà bác mới làm ra hạn mày làm hết đúng rồi, làm hết xong rồi 10 bài viết xong 10 ngày cái bài làm hết xong rồi nó thực lắm đó.
chưa tính cái việc mày bị chúng nó đấm thì tôi làm gì. Bên nhé em bảo Nghe đơn giản. Nào đi. Đây sẽ là cuộc. hay đi em. Mày chỉ vứt rác thôi mà mày cũng bắt tôi đừng có dậy. Rõ ràng là Không phải là ta phải từ vứt rác. Thủy đi. Cái tuần này Khi nào anh đi được thì anh nói em. Kia thôi. có ai đi được. Cái bọn kia là thôi không biết. Đi vay tiền thì lấy tranh giải trả nợ lần sau. Từ lúc đấy cũng đã từng đi xuất cho lắm chưa? Nhiều biết đi. Vì chạy dần dần nó có thêm khoản nợ rồi. Bây giờ không Về 5 triệu, mình kết được 500 triệu. mày xuống luôn. 10 luôn. Mày đổi mày chứ. em giờ biết không chết Ngồi như vậy. đúng không? Đấy, tính đi. Mỗi Tao mong mà tao để em đây không bị gì mất. xong lần chục tháng Chục tháng đấy. Lúc rồi gọi là thấy dép nó đang ở trên sân tiền nhà đấy lại giờ đây. còn giờ cứ vay làm sao biết này cho người ta toàn đi vay để mua làm gì đó từ trước xong rồi lấy tiền lãi bắt đầu chịu rồi khoản vay không mấy cho điều đấy tầm có 200 triệu vậy rất mang vào hợp đồng kể thì chung là thấy nghe có vẻ hơi mang vào đấy vay tiền trước để làm việc của mình đã xong rồi học chiều nay thì chắc là đi rủ các bạn MST đây một cái mới rủ được Thảo đấy chiều thứ 3 rảnh không học thêm MST này học thêm Genetic này thì sáng thứ 3 học luật xong rồi thì Thảo học luật nhằm đấy rồi quay về học các bạn nhằm học luôn có một cậu là học hơi chạy thì Tôi biết của nó là ai đâu. Lớp mình cho cứu hình như tôi là một em bé thì khả năng chuyển nó là rất cao ôn vào phải chuyển biết kiến thức cái phòng đó ngồi mà. đây có Victor có Không, bây giờ ngồi mẹ ở đây luôn cho nhanh thì thằng này có ổ mà. Không, ổn hết rồi. Ồ fuck. Thế thôi lên. Bye bye. anh tôi đâu là quan trọng nhà nó có mèo Hôm trước tôi vừa đi được đó. Về từ nhất tuần biết ai giỏi mà xe đi xong mà dẫn chạy vòng tuần rồi. Tôi thì không bị giận đốt, chị tôi thì bị giận đốt, tôi thì đéo bị giận đốt. Thế để rồi. Tôi muốn ngủ nhưng mà chỗ này không phù hợp với ngủ. Đương nhiên. Chỗ ban đầu mình êm vãi ngủ, chỗ ban đầu phù hợp. Chiều nay thôi, cái ban đầu ban đầu.
ta sẽ tao uống cà phê xong rồi tao đi ngủ. Ít nhất là phải đó. Okay. We are going to an end of the course, actually. You will have only one more lecture. And the last 2 sessions will be spent for projects. Yes. I will give you the instructions or guide, actually the guidance Kết lại làm for you to do the project. cái làm cốt đồ cô để làm cái tờ. And we will evaluate, give you points, assess the students basing on the quality of the project. And the quality of the projects, it depends on teamwork, the quality of the code, teamwork, quality of the code, and a report. Okay, so it means it's come very soon, within the next 2 weeks. You will do the project. And for now, you can ask around, talk to your friend, and team up. Cái tập này có lecture với cả mấy cái And we design the exam của projects thầy không? with a heavy load, heavy workload. So there will be 6 to 7 students each group with heavy load. The load should be distributed to everyone in the group. If someone good enough to take care of all the load of all the group, he will have to suffer. So before decide to take into account all the load of all the group and other members, let's they play, let's they do whatever, you have to think careful. The workload will be very heavy for one student, but it's okay for a group of 6 students. Don't try to do more than other. I mean, not more than other, but don't try to do all, to cover all the load. It's not the case. Okay? Tại sao? Cô nói tiếng Việt đi. Cô đều nói. Ý cô là không như tao đang sắp làm architecture. You don't have to present anything. You will work together. I will guide you to do this. I will come and talk to you, ask you questions, observe how you work together, check your code, and give you a point, depending on the quality of the job, the work. Okay? Trong đó mình có bạn nào ở nước ngoài không có những đi nói tiếng Việt cho nó chính xác được. Các bạn thi điểm thi của các bạn sẽ được tính dựa trên chất lượng của project. Project thì các thầy cô sẽ hướng dẫn các bạn làm project. Trong quá trình làm project, các thầy cô sẽ quan sát, đánh giá, hỏi, vân vân, để biết được là các bạn teamwork đến đâu, các bạn hiểu bài đến đâu, và cuối cùng là các bạn sẽ nộp lại cái gì. Submit nha, submit code và report. Report cô cũng sẽ hướng dẫn các bạn để viết report sao cho phù hợp với những cái gì mà cả hai thầy trò expect.
tức là các thầy cô muốn đánh giá các bạn, đúng không? Và các bạn là muốn show ra tất cả những cái gì mà mình đúng là mình làm để thầy cô đánh giá cho chính xác. Thế vậy report không phải viết dài, viết dang, viết dại, viết trúng, viết đúng, viết hay thì nhớ là letter đúng đã. Thì cô sẽ hướng dẫn các bạn trong 2 buổi cuối. 2 buổi cuối các bạn sẽ lên đây mang theo máy, họp nhau lại làm project ngay tại trên hội trường này. Và cô sẽ đi đến từng nhóm để đánh giá các bạn. Ok, đấy là điều việc thứ nhất về hướng dẫn cụ thể, sẽ hướng dẫn các bạn trong 2 buổi cuối. Việc thứ hai là các bạn biết là các thầy cô cũng đều là sinh viên, đúng không? Đều là sinh viên. Nên là những cái gì mà các bạn có ý định làm hoặc là đã từng làm hay là mong muốn thì các thầy cô nhiều khả năng là đều đã thử. Và trường hợp xảy ra nhiều nhất là một bạn gánh team. Ôi, mình sẽ phải lập nhóm với bạn nào thật là giỏi về lập trình, rồi sau đấy bạn ấy làm hết. Chúng ta chỉ cần biết report thôi. Nếu các bạn làm như thế, nếu các bạn làm như vậy nhá, thì sẽ có xảy ra trường hợp như này. Thầy cô vì là ngày xưa là sinh viên nên là hiểu, sẽ giao cho các bạn project cực kỳ nặng, workload tải rất lớn, tải cho 6 người. Nên bây giờ một bạn mà gánh hết từng đấy tải, 10 bạn gánh. Bạn gánh xong rồi bạn sẽ hiểu là sẽ phải suffer như thế nào. Và để lần sau đừng gánh như thế nữa. Suffer quen rồi, em gánh cả cấp 3. Đúng không? Công nhận là gánh được workload của 6 người thì là giỏi, đúng không? Thế nhưng mà 5 bạn còn lại là sẽ không học được gì. Và bản thân cái người gánh tải đấy thì chúc mừng bạn, bạn đã được có một trải nghiệm tuyệt vời. Có thể tốt. Bạn có thể tốt đến 2 giờ sáng, 4 giờ sáng. Ok. Happy. Nên là tốt nhất là hãy chia công việc ra. Chia công việc ra để làm việc nhóm với nhau. Và đến hiện tại các bạn là đang đi học nhé, nhưng sau này đi làm đương nhiên là sẽ làm, không ai làm việc của mình cả. Không ai làm việc của mình. Các bạn sẽ phải làm việc nhóm. Mà làm việc nhóm thì mình không được chọn đồng đội, đúng không? Trừ khi bạn là sếp, tôi được chọn người làm cùng tôi. Thế nhưng nếu các bạn là nhân viên, sếp tuyển ai vào bạn phải làm cái điều đấy. Thì lúc đấy lựa đường mà sống với nhau cho tốt để mà hoàn thành công việc. Nên mình đang luyện tập cái kỹ năng làm việc nhóm, nên đừng từ chối cơ hội để được luyện tập. Và một team, một nhóm mạnh không phải tất cả các thành viên đều mạnh. Nhớ là như thế. Một nhóm mạnh không phải tất cả các thành viên mạnh. Ví dụ một số bạn là có khả năng code rất là tốt, nhưng mà khả năng trình bày rất kém. Code ra vài nghìn dòng code nhưng mà không có comment, không có chia đoạn, không giống như viết văn ấy. Thì sẽ cần những bạn mà có khả năng sắp xếp tốt, đọc lại cái code đấy, sắp xếp lại và viết comment. Trong project các bạn sẽ phải viết comment chia ra từng đoạn, từng module. Cô sẽ hướng dẫn các bạn như thế. Hy vọng là các bạn làm điều gì đó. Em khá mong là em hiểu cô vừa nói cái gì chứ em mất não rồi. Các bạn đi học về cái điểm có quan trọng không? Muốn được điểm cao không? Ai muốn được điểm cao không? Nhưng mà đấy không phải là tất cả. Có những cơ hội khác, cơ hội được học tập, được làm việc nhóm, được tìm hiểu. Nên đừng từ chối cơ hội này. Từ chối thì phí. Em đang trải nghiệm đấy. Ok. Chúng ta sẽ có một lecture buổi hôm nay, một lecture nữa là hoàn thiện toàn bộ nội dung của khóa học. 2 buổi cuối là chúng ta sẽ làm project, làm nhóm. Có hướng dẫn. Thế nhá. Kiến thức không nhiều đúng không?
Làm xong project luôn. Làm xong project luôn, các bạn chỉ có thêm 1 tuần để chuẩn bị report và ví dụ làm xong rồi code viết lại, sắp xếp lại cho nó gọn gàng, đóng gói. Sao thì mẹ tất cả các môn phải cứ cùng một lúc như này? Vì nếu giao cho các bạn làm nhóm thì các bạn học ở trên trường này từ sáng đến chiều làm nhiều thời gian mà làm nhóm ở nhà. Đúng. Không có không đúng. Ngoài giờ thì thường không làm nhóm. Ngoài giờ cô thấy rồi, học nhóm lại xong lại một tí lại ăn đi, một tí vậy để uống cái nào uống cái kia, đi ra đi vào không này. Hết rồi. Let us continue. Công thức tính CPI. I hope you understand our Công thức tính CPI. target. Give everyone a chance to practice. Tao đang Don't try to be a hero in this case. It's not hero. Power on the local count of people. It's not the case. Not the people. All right. Now return the pointer. You know about this? Yes, here. The increase element you call the function input, an array, an integer number, the size of the array, and this one return a pointer. Point to an integer or an array, the first element of Cái này an chính là array CPI. of integers. Okay, now you will see. You use this asterisk p. Tại sao nó lại hỏi? P, what does it mean? Interest plus 1. À, nó đang hỏi tổng CPI. Này, tổng CPI. Can you guess the outcome of this? Here's the code. Nó đang hỏi What should be printed out? Have a look at this and tell me what should be printed out. Check with your computer, please. But at first, think, what should be printed out? What will be printed? cái máy tính đâu nhỉ? This is asterisk p plus I. Can you guess what should be printed out? Thú vị. Can you check? And you have the computer with you, if you can test with your computer, or you draft with your pen and give me the result, please. I'll give you 5 minutes and then I call. Đủ. Đây là Cứ đánh ra đi đã, tính sao quang đánh ra. ai đủ. Game eSport, Người vì sport. mobile code, visual rồi. Tao nói chỉ 5 nhưng mà cộng 1 kia đúng không?
xếp với ai thì cái form màu hồng á, thì cái away của nó chỉ thêm một giá trị vào thì nó sẽ thành 156. năm tổng Vì nó không in B, nó chỉ in cái đây thôi. Tôi nhận ra căn đen tấm chuyên thì mẹ đồ lần trước còn thấy yên này sẽ M3 Mỹ Lan là xú Ngay dưới cái P bằng cái chữ in P. Mỹ Lan là con nào? Ngay dưới cái bằng in này trở đến Sỏi Sơn P đó. Ồ, đám Bôi lên xong có nào còn để tấn chính thì tao sẽ mất 300 nghìn tiền rồi. Jupiter nó bút thì nó cho chạy khoảng Tôi đang chưa hiểu cái này lắm. Tao nghĩ một quân phụ trách Đúng rồi đấy, tao nghĩ thế đấy. Nhưng mà hiện tại thì tao đang không làm về thế, thôi mẹ đi bố mày đi học tập lúc sao mày cứ đăng nhập vào thì làm sao đâu. thì may. Mày lấy cái Gmail nào mày đéo dùng. Nhưng mà Gmail đây nó có làm được cái ChatGPT của tao được. Không, cái chat GPT mày chỉ dùng mày dùng tên Gmail thôi chứ mày không phải đăng nhập vào Gmail của mày. Nó chỉ nhưng mà là nó cái vẫn tên có mật Gmail khẩu. và cái mật khẩu cái khác mật khẩu Gmail. Biết là không phải mật khẩu Gmail rồi nhưng mà vẫn may ạc được vào ChatGPT. Làm gì cái chuyện bày hạc chat GPT. Hack bày ạc. Cũng mà mày đang sợ hãi thấy quá, nó chỉ cái mã độc này nó chỉ gửi đúng thư giác thôi. Để Chưa sao? có gì nhiều. Nó gửi thư giác ra đâu, nó dùng nick tao nó gửi thư giác Thì cái mẹ nó cái gì đâu. và nó làm may ạc Facebook tao cũng như là nó vào được Cái bê đô Gmail nó rồi. có bày hạc chưa? Sao biết mà sao? Tại vì tao đã thử xong hết đâu mà tao lại đây là Cái đấy là đấy không chỉ là cái nick cũ của mày nó chỉ là một cái checkpoint bình thường. Cái đấy là chuyện bình thường luôn đấy. Nhưng mà cái bất bình thường ở đây là mày lấy cái sinh nhật ngày nào mà mày đéo Have the result. thì là cấp 1 Is it có bao giờ đủ lại similar to what you expect? là cơ hội hộp thứ 3 như thế. What is the result? thế lên người ta mới dùng What does it cái sinh mean? trình ô lên This asterisk b plus I. và sinh tin ok. Không. What does it Ngay bây mean? giờ Mày cứ vào mẹ đi sợ tao chỉ có thể dùng điện thoại của tao. mày cứ vào mẹ đi sợ What does this không đây tao chọn cái của nhà Tao mà không bấm vào tim của mày. What is the outcome? tao biết chỗ đấy nó chứ Hả? 2, 3, 4 lần rồi Sao mày bấm luôn để tao xem trên cái máy mày luôn. Only cần 4 năm rồi chứ đấy nó chỉ là 2, 3, 4 đồng khẩu tạo một cái mail trắng đó sẽ gây hay cái cây sợ đến việc mày dùng cái máy nó đã được tạo đây nó sai cái máy giờ nó chả nắm hết tài khoản dữ liệu của mày rồi Nên là tao mới dùng máy giả lập. mày cũng chả có phương pháp nào bảo vệ Đây, máy giả lập này. Vì giả lập ngoài đấy giả lập tại sao lại Nguyễn Phúc Minh. đây lúc lại các khoa code hay sao? Okay, Minh. What is the result? Rồi, tao You guess or you run? Nam mất đi Nam để đâu cái đồ được Facebook đón thấy bị ủa được. Did you run the code or you can guess if you did run? mỗi hai Launch. Nam Run the mỗi hai code. direct Minh. You run the code? Okay. Let me have a look. What is the output? ai The first element in here
đăng nhập đi. The first one plus 1. The first element in the array plus 1. So, what are the values? Cái này mày không? Cái này mày mới Can you run it? Mày dùng hẳn hết tiêu như chỗ chuyện bây giờ. tao dùng tao thấy cũng không có gì đặc sắc, không có gì khác biệt lắm. Khác biệt chỗ máy này nó phế, nó dùng tốn tài nguyên lắm. Tắt đi. Máy thì khỏe, Tắt đi. máy thì khỏe lắm. Tao bảo tao lập cái nào để mày dùng trên cái trang chính chứ không phải dùng trên máy ảo. Máy ảo thì mày có máy ảo được. Đâu, tao đang đăng nhập máy ảo đâu. Tao đăng nhập xong rồi tao reset. Bỏ lắp chính này, bỏ hẳn lắp chính này. Cứ vào đây đi. Có tab nào thì nó cũng như nhau, vào đây là tài khoản trắng sao? You may try to change. Mày đã thành lập It's plus 1. Over there is plus I. 1. đâu. Okay. Mày đang So, nhập what does cái it mean? email đấy. Asterisk P plus I. What does it mean? Can you guess? Ông máy sinh này là ngày 29 Rồi tính không lên ốc. Tùy chỉnh. Actually, you increase each element Với hoa gì không? by calling the function increase element. The guys over there, 1, 2, 3, 4, 5, 3rd. What card game you are playing? Tạo trên Do we need to use loop in this game? And the guy sitting in front of him, what is anime? It's comic book. Interesting. So it's quite interesting to come to basic programming course. You can do a lot of stuff. Tao đã tạo được đâu, mày phải hoàn thành lớp. Okay, thank you, Minh. Mày đã tạo ra tài khoản đéo đâu. Anime guys, it's you. Can you answer me? The asterisk P plus I. For the first iteration, what is the value of asterisk P plus I? If you can do multiple tasks at one time, it's okay. You are, how to say, genius to do many things at the same time. Tao sẽ làm sao mày xuống. Okay, can you answer the question? Answer? No? You are listening to some music? Okay. You surrender. Okay. Thằng Dũng dính. If you can do more than one thing at once, at the same time, that's good. Dũng dính. But if you cannot, please choose the more important one. And if you want to entertain play, Cô này just dùng go out. cô này dùng. Behind us there is a line of tables and sitting there, stretch yourself and play game. No problem. Cô đã quay lại đằng sau rồi. Alright, I think you have tried. Run the code and figure out what does this mean. Asterisk P plus I. It's actually print out. Thế tao hỏi mày, tao làm cái What is it? The value of the element that về the pointer point to
plus, and it's increased some positions. It's like for the first iteration, when I is 0, the value of the first element where the pointer P, point 2 is printed out. Okay? Second iterations, I is 1. The elements at mà là luôn là the positions, đây cả that's the pointer, move forward. Pointer P plus 1 is printed out. Okay? And the function increase elements of this line of code, of this line of code. không máy ảo chỉ là nếu mà nó bị làm sao ấy, nó xóa máy ảo đi nó đỡ phải cài lại cả cái win này lần Each nữa element lên tới đến 5 of the array is already increased by 1. thì And this loop happens to print out the array after you increase the elements. And to print out, you will see, we use pointer to define position one by one element. cái này là cách ly. We'll come back to this example later. Okay? À, Reading and numerical comics. Actually, you feel bored. You feel bored. If you feel bored, refresh. đó là để cách ly cái này ra khỏi điểm máy chính, không cách ly được ý đấy như kiểu Do you know that you are not penalized because you are feeling bored, but you will be penalized if you play, entertain in the class. So if you feel bored, go out, cái này là gì nhỉ? find something more interesting to do. Put it down. Penalize. Giờ cả lớp nhiều cả trường đã biết rồi. Now there exists a kind of pointer with a return with a data type of void. What does it mean void? Is the data type? Data type. Data type with no data type. Okay. The pointer that point to void. Mới đọc cái gì mà This means it's point to all the variables that have no type, no data type. And we often use it to return more than, if the function returns more than one value. It's like sometimes or transfer, erase, or string, etc. And we often use it in the last part of this part about dynamic memory allocation. Okay. And for this void pointer, you can use this to point to different type of variable. So void. And talking about variable, we have the variable that can change and the variable that is fixed, constant. And the same thing, we have the pointer, point to constant, and the constant pointer. Two different things. Pointer, point to a constant, point to the variable that cannot change the value. While the constant value, constant pointer is mean the value of the pointer doesn't change. It's point fixedly, constantly to one memory area in RAM. Okay? To declare a pointer to a constant, the constant will stand to the first. So in this case, you declare a pointer, point to, pointer is asterisk, point to a constant long number, integer number, with a data type of form. Okay? And you initialize as the address of a variable
this case, you can imagine we have the pointer point to a variant, and the value stored inside this variable. You cannot change it, mang ra tiệm but you can change the positions mang ra tiệm nào người ta chỉ sửa lại that the pointer point to. You can point to another mày chỉ là IT bình thường variable, but must be constant. mang ra tiệm cho professional một tí. Okay, and we have constant pointer. For constant pointer, you will see the constant will have to come after the data type over here. This is the data type of the variable has the pointer point to, and the variable has to be declared as constant. Okay? And in this case, the value of the pointer cannot be changed, but the value of the variable that pointer point to can be changed. It's different. Mà đọc Đó tên là chú chưa hiểu ngói cái này. sao thì mẹ thứ chú ngói các rồi rồi mẹ em chơi sao ta We don't have the nó là phần đại khoảng tay đi nhẹ trong sống một virus đến mất đời cái máy này Okay? Bác Afi có làm cái gì đâu. nó làm nhiều điều một chỗ thì sao Lúc đấu reset máy nó lại quay lại rồi, Pointer nhưng mà vẫn bị. không được thích bên nhẹ nữa two things. Address chiều học xong bên how operation is pointer. Tao không có I tiền, suppose that you understand tao that. không có tiền. không báo Now we work with this. Cả bố tao kia cho điện thoại mở máy ra. This is what Mang I thằng mang máy ra. introduced to you in the previous lines of code. Tao không muốn gieo. Is that we can increase and decrease Gieo như kiểu pointer. chơi điện thoại cho lắm It's vào. actually you move Và bây giờ mà from mày đau one tay, address to bố the mày next vào mày đau cổ tay đi. Mày đau cổ tay nó mày chơi điện thoại cho mày. to Từ next cái học lắm address vào in bây the giờ hôm nay tao mới hơi lag hoặc là nó bị and you làm can sao đấy compare tới giờ what is the mày variable. nói chuyện. thế mày không muốn như thế cái việc mày muốn dùng To increase, decrease, we have increase, decrease, chẳng lẽ bây giờ mày biết ba mươi mấy cụ cho mày gì mà mình rắc addition, subtractions, and we have this increase, decrease, Ừ. đừng đùa hay correct double add, double minus over here. thế thì mày phải chịu It's the same. It's the same meaning with the previous lesson, with other, like other Giờ variable. tao chả làm được gì. Okay, in this case, mày làm được mà mày không chịu this Không có tiền. Mới mang ra bố biết mày bố tao là người chạy máy này. lines of code mày phải bảo bố is similar to the Thì previous one. hiện tại thì bố đang bận làm lúc To cái this. project thì tao Okay. bây giờ In this code, đến đấy thì cũng phải có thời gian cho gia đình you print vậy thì out vẫn ăn uống mà vẫn sẽ element được học of cái the VM array này. using the for loop, rất quán một tí nữa. using the Mấy for lần loop, lôi máy về thế là sao? and you use asterisk p plus I. Bố tao bố bảo mang này đi để cho bọn nó lấy linh kiện gì độ linh kiện. It's actually for each iteration you increase the pointer by one, but only Bố tao nói thế. How say, Bây xong after rồi cái the- máy nó bị làm sao. the loop. Bố The lại value of the ra pointer rồi is the đấy, same. You mấy chục năm. doesn't change the value of the pointer. But in this code, you change the value Chẳng of hạn như the cái vụ mà pointer chị tao đi in every đi cái iteration. u So after this không lấy cái loop, bảo hiểm nha, bố tao nhai mẹ 2 đến 3 tháng nhá. Xong rồi xong bố tao the value of the pointer changed, and instead of pointing to the first element of the array, it's been point to which element after this code? Now questions. Can you define the value of the pointer where it's point to before and after the loop?
pointer P. We have pointer P in this case. Where does this pointer point to before and after the loop? 30 dòng thô dụng. Who should I call? Dương Hải Nam. Hải Nam. Hải Nam. Trần Trung Hiếu. Hiếu. Trần Trung Hiếu. Okay, you want? Every year I have student named Trung Hiếu who work with me during the internship. Every year. It's a nice name. Go on. Where does this pointer P point to? Before the loop and after the loop. Before. I think before is 2 Okay. And after the loop, and after the loop is 4. point to number 4. Yeah. Number 4. Yes. Okay. Thank you. Let's check. Why is number 4? So it's increased only 1. How many times that reaction inside the loop is carried on? How many times? 4 times. From I running from 0 to size 5. So it's run from 0 to 4. 4 times. So you increase the value of P 4 times. So where does it point after the loop? Is it the element 4? Element, the 4th element, not element number 4. The 4th element. The first element is 2. First element. When I 0 is 2. And the 4th maybe 10. Point to the next element. Okay, you can check it. And when you increase the pointer, it doesn't mean that you increase this pointer by 1. You increase the pointer by 1 step. Is we move to the next address, to the next memory cells, memory area that we will store the elements. Pointer over here. Okay, so you can check the code, run, and print out the value of P in order to understand how P change during the loop. Okay? So before the loop, P is point to the first element of the array. It's over here. The array. For each iterations, P, you increase P by 1, not 1 value, by 1. It means P will move to the next element. So the first iteration, second, third, and the fourth. After the loop, P will point to the last element. Right? So it's increase. Increase. And over here, asterisk P is how we access to the variables that the pointer point to. Okay.
is what we discussed last time about the array. One-dimensional array. Do you remember where is the positions of the pointer in the array for the one-dimensional array, two-dimensional array? Let's remind a little bit. Last time I asked you to print out the address of each element in the array, right? And you can guess how many bytes are used to store an element. And this part is the same. The address corresponding to each of this address is a value of a pointer. Value of a pointer, and it's been moved, etc. Okay, but if you run this code, and you try run this code, you'll see an error. An error. As you can see, in this code we declare an array and a pointer point to the first element of the array. It's possible to increase the pointer itself, but you cannot increase the pointer, which is the name of the array. If you write A++ on this, this will be error. Why? Because the name of the array is the pointer, but it's a constant pointer. And for a constant pointer, you cannot change the value of the constant pointer. You can create another pointer, point to the first element and change the value of this pointer, but you cannot edit the name. Sorry, edit the pointer, which is the name of the array. Tháng tư và đã thả nó vào tháng tư. Okay? Giết tao nhiều nhất vào cái tháng tư. One suggestion. When you read the slide, you have to, no, not you have to, you should, you must, you ought to run the code, because we push here the code. Sometimes the example is for the correct side, the proper knowledge, and sometimes we want to give an example of the wrong situation. So in order to figure out what is wrong, of course we note here error. So it's error. But it's better that you run the code, encounter the bug, you recognize the bug, and next time when you encounter the similar one, okay, I figure out. Every time you edit a constant pointer, an error will jump out. This is how you learn. So practice. Type again the code with your computer and run. Right? The name of the array is the pointer for the first element, but it must be a constant pointer. Constant pointer. And the same, we have a pointer to a character. It's actually a string. A string. And then you can copy a string to another string using pointer. Last lessons, we don't use pointer. You will declare char t without an asterisk and then the square braces. But now you can use the pointer. Okay, and I think you have tried the string copy.
string copy. Have you tried it? It's in the standard library to work with string. You can use the existing function and compare to what you create. Okay, 5 minutes break. Break. Trong thời gian break, nghỉ các bạn ra ngoài chơi đi hoặc là chơi điện tử, đọc truyện đi để vào giờ đỡ phải làm. Đánh cái kiểu gì kỳ nhỉ? Có thể giống chết ạ, thì con chết là Hiểu sao ấy? Không hiểu sao các bạn cứ hỏi thăm anh Thăng. Tim mình đánh phải lết quá. Lết quá. Và có thể sống chơi với anh Thăng. Thăng là Mình mới lết cũng phải mà. Mình chưa lết thôi, mình cũng không thể ba. Thì con John được bắn mà. Nó lên choi rồi. Xong người ta chơi quá nhiều rồi. Xong mất luôn phải ăn 3 nhiều rồi mới có. Có người lát kìa. Đi mua đồ ăn. Một thang này. Đồ ăn. Ta thì đọc sửa luôn rồi. Thằng bố cảnh bây giờ này. Có đâu, có cho tôi. Xong rồi tí đó tiếp tục Nó đang có cái lô nó đang từ nhá. Ui rồi hồi máu đi. Còn một tí nhé. Hết máu. Từ người ta đi bộ đi, nhanh cái đồ. qua điều tí. Thôi không đánh. Dừng về cũng bỏ cái nào lên. Tao đang chơi dở này rất là phải đắt. Để các quan cốt cho cái này bất tử đi. Có này. Có cả game này sao ấy? Ừ, có cả game này nhưng mà ý tôi đang Từ nãy rồi sao ấy? Ừ, đã biết rồi, tao xem đấy rồi nhưng mà ý tao đang bảo là cái đoạn là hack vào cái HTML của cái này làm cho con này bất tử Đánh thôi. này. Thì không có em. Có. Cái HTML nó không phải ngôn ngữ lập trình. Nó lấy file khác. Ừ, nhưng Nó mà lấy file nguồn. vẫn làm được Ở trên mà. database. Ừ, làm được cái đấy mà. Đấy đi. Tao chơi đủ trình, cứ thằng bọn bạn tao cấp 3 bọn nó hack rồi. Thằng lập trình Thì quá cách hack đi. đang, Biết thì phải hỏi. đang chơi. Chẳng nhẽ mày tao sẽ tự hack cho mày. Ừ. Quy rồi đây. Phải ngẫu nhiên tao để cái anh đọc. Rồi chết sao? Không cho được một đường rồi. Nó thủ được, lính đã đến đâu. Mày mua băng nhẫn thì mày bán cái ấy đi, mày bán cái đấy. Đấy, có nguyên một slot cho băng nhẫn á. Đấy, chảy sâu giữ mẹ cái viên ngọc năng lượng để làm gì luôn. Cố thủ đi em ơi. Không có thủ được ấy. Không được. Ôi mẹ mày.
Có. Mày mong tao thế nhỉ? Nhớ đấy. Cô đang ở đằng sau hả mày? Đúng rồi đấy. Vậy Cô đang nhìn mày. Cô làm tất cả. Đấy. Làm thế à? Đương nhiên là mình phải làm hết 13 bài. Tôi đã làm hết cái chất nhiều bây giờ tôi chỉ việc đọc. Thế tôi thì đương nhiên là tôi vâng, có chứ, nhưng mà tôi cũng phải quan tâm chúng nó là chưa đọc nhiều, làm gì cái chuyện tôi đọc. Đức ơi! Nhưng mà ý là không phải làm bao nhiêu bài này. Có chứ. Mày thấy chúng nó hai con kia top không? Hai con kia là top. Tôi bảo tôi là Hai con đây còn cả dễ không. tôi đã có cái nguồn dữ liệu, bây giờ tôi chỉ đọc hiểu số lượng bài. Ôi không, mày ơi. Nó dính phóng lợn lên đầu. là gì không ạ? Còn mày thì dính phóng lợn của mày Phải tính chưa? tắt đẹp Phải này. chưa? Hãy dùng web một cách bình thường đi em. Nào từ từ nào. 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 Tao đang muốn nói chuyện đấy. Tao đang muốn nói chuyện. Sách. Nhưng mà tao đọc chuyện của Hàn. Mày sẽ bị idol vậy. À quên, mày sẽ bị cô vậy. Người ta đọc chuyện của Hàn. IT most sale IT most sale có từ Lớp mình có lớp trưởng không? Không, bây giờ cô hỏi lớp trưởng thì em Lớp này có ai đại diện lớp không? lớp ạ. Lớp đại diện lớp à? Có ai cầm danh sách lớp không? Cô muốn phải tập danh sách lớp. Người duy nhất cầm danh sách lớp bây giờ là cô. Cô làm lớp trưởng. Thế các bạn thảo luận với nhau, tìm nhóm. Và buổi sau sẽ có một cái Google Share để cho các bạn đăng ký nhóm. Thằng Nam mày có muốn tin Những tưởng bạn rằng nào có sứ lệnh mệnh nhóm tay này thì nó sẽ quan phải chấp nhận số phận phiêu bạt là xếp vào đâu thì vào đấy. Cho nên tốt nhất là nên tin. Hưng vào không? Hưng vào nhóm không? Có rồi. Nhóm Thắng ơi. Không thì sẽ chia nhóm theo danh sách nhá. Thắng ơi. câu hỏi gì? Chia nhóm theo danh sách để sau này các thầy cô Lên đây bảo. Vào nhóm Quang không? Đó. Vào nhóm Quang Ông không? đang hỏi Nếu các chứ. bạn tự chọn nhóm thì chú ý role. Các student ID ghi đúng, chính xác. Viết hoa, viết thường ghi đúng mà. Dấu gạch ngang. Cái này thì Dấu gạch ngang chứ không phải underscore nhá. Chứ còn như mọi năm là các đồng chí cũng biết là code giỏi đến đâu nhưng mà viết cái student ID mình viết sai thì máy nó chả tìm. Thế năm nay xác định là bạn nào mà ghi sai, ghi nhầm student ID là thôi luôn nhá, không điểm. Tôi đỡ mất thời gian tìm kiếm. 6 người.
6 đến 7. Đang đấu tranh với cô thì cô vừa chấp nhận là cho Năm học nhá. Mày dùng cái tay của tao để là Từ đã, cái số người một nhóm ấy, các bạn cứ hỏi mày thích thêm. tại sao mày thích tại Cô sao phải tao thích là vài lần tại vì có thể là 10 người một nhóm, 10 nhóm thì các bạn là 10 người. Hello cô. Yes. Một nhóm mình có thể có bao nhiêu người à? Một nhóm có bao nhiêu người ạ? Côต้องbảo khoảng 10 người. 6 đến 7 người nhưng mà cô chưa fix cái con số đấy. Có thể là 10 người. 10 nhưng mà mày thế. Nhưng mà chắc chắn có thấy Đào Vĩnh Hưng ngồi đâu không? Mà các bạn học nhóm thì phải phân công nhau sao cho mỗi cá nhân ở trong nhóm đều mày nghĩ tao nhớ tên của nó á? Nhóm trong nhóm tao mà. Tao biết mỗi nó mỗi một kiểu Mày biết tao nghĩ tên của nó á? Nhớ tên của nó á? Hả? ngồi tự làm không mệt đâu. Thằng đi làm không được là thế nào luôn. Thằng cái khác gì thằng Dũng đâu, nó còn ngủ trong giờ nó khò Được làm mà làm được. đúng Để làm được thì phải chia nhỏ công việc. mẹ ngủ từ ngày to Một phải tảng công việc thì to quá không làm được nhưng mà làm một phép tính thì chắc làm được. Hoặc đơn giản là có một bạn nào trong nhóm mà giỏi đặt tên thì chuyên đặt tên nhóm. cho tao với cả thằng đặt tên nhóm đặt tên Hiến. Thiết kế và đặt tên Hiến. cho đây các quan sửa đằng cuối. Quang có trách nhiệm. Đặt tên Hiến không dễ nhá, đặt làm sao cho nó thể hiện được cái nội dung của Hiến và sự thống nhất của các thành viên. Quang sẽ có nhiệm vụ là gì ạ? Và các bạn chú ý này, khi mà ra bài các bạn sẽ có 2 buổi làm tương đương với 2 tuần. Và cái buổi cuối cùng nhá, buổi cuối cùng là lúc đấy code của bạn phải chạy được rồi. Code phải chạy. Không chạy được hết thì phải chạy được một phần. Phải chạy. Cô bắt Cả một project 10 function. Đủ. Ít nhất là phải có một function chạy. 10 Và buổi cuối là phải chạy rồi nhá. Giáo viên sẽ đến từng nhóm kiểm tra cái phần code của các bạn chạy không. Code không chạy thì thôi, không nói chuyện nữa, không hỏi nữa. Nên là chạy ít chạy nhiều phải chạy. Một function cũng phải chạy. Tính được một phép tính cũng phải tính là phải chạy được. Biết chạy. Ok chưa? Rồi nhá. Nghe xong cái project đừng kêu khó, đừng vội kêu khó. Phải chia nhỏ công việc ra. Tư duy giống như là chia function á. Right, let us continue. We have the last part of this lessons. It's about how we organize the memory. Normally when you declare a pointer, it's not you who choose the where to store, how many bytes is used to store. These two issues are in charge of the computer. Whenever you declare char, for example, and the pointer to this char, the memory is automatically allocated. Few bytes, 2 bytes, 4 bytes to store a character. Okay?
Người ấy là ai đây? However, if you rely on the computer, rely on it, sometimes you cannot optimize the memory. It's like you go for shopping for groceries. You put vegetable, meat, Gặp nhân tố L, ăn cùng bà nhân tố L. milk inside your fridge. Trải nghiệm có 102. If you organize them well, you can put everything inside the Trải nghiệm có fridge. 102 đấy. If you cannot, something must stay outside Maybe of the that's one of fridge. And the same here. If you allocate the memory well, you can utilize the resource. Không biết hai đồ lò là bao nhiêu nhóm. Now the dynamic memory allocation is different from the non-dynamic. It's like this. Normally you declare the variable, for example, an array of integers. Let's say you have to determine the size of the array in order to create exactly this size for an array. However, not always we have the size, and sometimes we want something flexible. For example, number of students change every year. If we create an array of 300 students for this year, is enough, but next year maybe 320. We have to design a new variable that fits the 320 students. So in this case, the good thing is that we can create a dynamic memory, okay? And we will store the value in the heap segment of memory instead of the stack. Do you remember about the memory? Heap, stack, segments, few segments, okay? And for dynamic memory allocation, you will use the heap, store the value in the heap segment. Right? Now, for the question of create an array of integers, normally you have to define the size. With the plastic size, you can shrink or scissors. You can use the malloc function. It's the standard function, a function to allocate. Let's say, for example, in this case, you can declare a pointer, point to the first positions of a memory area that contains 10 blocks of integers, 10 blocks of 4 bytes. Each block is an integer, so it's 4 bytes. So in this case, you define in the memory, allocate in the memory, how many bytes? How many bytes? Let's say this command, this statement, I just declare a memory area to store 10 integer. 10 integer. 10 integer in the memory. Can you tell me what is the size of this memory area? In this case, what is the size? What is the size?
Noting that, we'll use 4 bytes to store an integer. In this case, what is the size of the memory area that we reserve or allocate to store 10 integers? What is it? 40 bytes. Okay, malloc is the functions that return the address of the first byte that allocated in this memory area. Okay, after this pointer will point to the first byte of these 40 bytes. 40 bytes. thì tao cứ làm cái này. If the memory cannot allocate it, pointer will point to null. And so, in this case, whenever you allocate the memory, you have to check if successfully allocate memory or not. For example, if your memory is full, the computer cannot find consecutive 40 bytes in the memory to reserve free 40 bytes in the memory for you. So, the pointer will point to null, and you have to check it. Okay, so we have two functions. Have first to allocate the dynamic memory, which is malloc and conloc. Conloc. The malloc, always you have to feed it with the size. And this size, actually you can keep it as a variable to make the size flexible. For conloc, it's the same, but the syntax is quite different. You have to input two parameters. The number, memories, and the size, the size of each block and the number of blocks. And in order to use it, you have to add the standard library in the code. Standard library, stdlib.h. Okay, as you allocate this memory manually, you take and you have to return. Okay, it's like borrow and then return. After you allocate using the memory, you have to release it. Return the memory, let it free to use for other stuff. And so you have to use the function free, and inside you input the pointer that you borrow over here to point to the allocated memory. In automatically way, any memory that is used in the stack is released when the variable is out of scope of the variable is finished. But for the memory in the heap you create here, it's automatically released when the program ends. But sometimes it's too late, because for one program you have to use the memory very flexible. You use at this time you use the first 2 bytes to store an integer,
And later, at the second part of the program, you want to reuse that 2 bytes to store a string, for example, for a character, for example. And you have to release it. And you can use the free function to release the memory whenever you want. Release the memory. Okay, and here is the example view. Malloc. And you will see you have to input to malloc function a number, and this is an integer number. This is the number of bytes that we need to reserve. So in case you want to store an array, instead of define the size of the array, you can keep it dynamic as a variable. Okay, and then Thường ấy là cô sẽ declare cho một cái điểm trung the bình, memory to use to store the array. xong rồi cái môn presentation ấy là cô sẽ cho một cái điểm trung bình. Đứa nào tốt thì cô cho thêm một tí khoảng 1 điểm. And after this code, the pointer point to the first element, the first byte of these several bytes. And later on, you can input some array, Ông nhớ cái slide array, của đầu tiên không? print out the array, and after using the memory, you have to release it. Release. Right. Now please try the code. This is an example. Have you to input the array using pointer. Input an array. When you input an array of what is it? Integer with dynamic size. You can use the malloc and the pointer. At first, do the coding. Tranquillement. Now try the code. Tell me, is it any problem? Is there any problem with the code? Let's have you to practice with the malloc and the pointer. Bút luôn đấy. Giờ cái việc lại. ChatGPT ra được mấy năm rồi? ChatGPT như mới được 1 năm nay mới sinh thành.
Ôi trên kia xong 3 bạn. quá ghê rồi. Trưởng nhóm leader. Ok, chốt đèo, chốt đèo. One then you have to take out. Người vui vui. Mày phải nói Dịch ra tiếng Việt nghe phải vãi đấy. mày cũng chơi tao chưa. Nghe tiếng Anh thì sáng đấy nhưng mà dịch ra tiếng Việt nghe chết trâu. Nghe ngắn. Theo hiểu. Cái ông kia ông volunteer nào vẫn cái ông volunteer nào phần present ấy, nằm phần convoy ấy, ông ấy đã tự volunteer, ông phải câu giải nhất. Tao đã định là tao sẽ làm câu giải nhất cho và tao sẽ làm thêm một câu nữa, một câu dài nữa, tao là đi thôi. Và ông đã quyết định chọn luôn 2 câu đấy. Mày hãy nhìn cái câu ấy. Bác nên có kiến thức về câu đấy trước khi nhận. Hai lúc là chọn cái địa chỉ cái diễn ra, xong rồi cái sau là trước ấy, xong cái cách đấy nó là khai báo cái mình lên cần cái toán từ sau để chọn tới cái giá trị của diễn ra. Đây khác là integer đúng không? Béo gì được cô có cái gì? Tệ. Mosen ICT. Mosen coder ever. Ê mày, y cùng cộng y khác nhau. Y cùng cộng Khác đây, khác. Trong vòng for thì không khác. ok, ta sẽ nghe lời một người code nhiều hơn. Kiểu như là nếu mày in ra cái kết quả ấy từ cái cộng ấy, Tao chỉ biết là nó hỏi trong vòng for không khác. Còn nếu mà ngoài vòng for thì nó khác. Cộng thì làm cộng trước rồi làm y cộng là làm xong rồi cộng.
Ok vậy. In the previous code, do you figure out any problem? Em gõ được cái code vào đã. Chờ. For this, you can check. You can see over here. The asterisk and then the operator with the pointer inside the braces is different from this one. Cái gì? There's something wrong with the code, I think. Ok, cô cứ sửa code thì là check code giờ. Ok. This is a confused code. Very confused. It's like you can change. Try instead of the value initialize the value of array 1, 2, 3, 4, 5. You can like 5, 4, 3, 2, 1, and run the code to see what happened. Is it still printing out the value of the array or something else? Okay. And in fact, to make this code always print out the value of the array, elements of the array, you have to keep these two inside the braces. This means this will return the value that the pointer, the positions that the pointer increased by I, point 2. Okay? So if we leave you to deal with the code, sometimes you will follow the bad example of confusion. Okay, so you can try. Change the value of the array. Keep these two inside the braces to test everything. Right. One last question before you leave. Are you hungry? No? Are you hungry? Yes? Okay. Class dismissed. You can leave. For today's session, it's okay. Go home and practice with the code. Alright? See you next week. Next week. See you next week. Bây giờ học tiếp nhỉ? Next week for the last lesson. Tao ngồi luôn đây. Hey everyone, wake up! The course, the lesson is end. Tao vẫn chưa chép được hết cô thì cô cơ cáu. You can leave your lunch. Cô cho em nhìn nốt 3 giây nữa là em cô chép xong được cái cô. Cáu. Không kịp chép hết cô của cô. Quyết định chép cô hồi muộn. Sao mày lại cắm kiểu ngược lại? Cắm kiểu này nó gọn hơn không? Để cắm lại.